Khi cả thế giới nói về hồ sơ Epstein thì hòn đảo tội ác này cũng rất được quan tâm. Nó nằm ở đâu, tại sao lại khó bị phát hiện và hiện tại đang ra sao, đang thuộc về ai? Hòn đảo mà báo chí thường gọi là đảo Epstein, thực chất thì không có tên gọi chính thức như vậy. Tên gọi chính thức của nó là Little Saint James. Nó nằm trong lãnh thổ của quần đảo Virgin thuộc Mỹ. Đây là một vùng lãnh thổ hải ngoại của Mỹ nằm ở biển Caribe. Diện tích của đảo này thì cực kỳ nhỏ, nhỏ đến mức bạn có thể đi bộ vòng quanh trong vòng chưa đầy 1 giờ. Tức là nó chỉ tương đương với những khu chung cư ở Việt Nam mà thôi. Nhưng chính sự nhỏ bé đó lại tạo ra một thứ quyền lực đặc biệt, đó là khả năng tách biệt gần như tuyệt đối. Trước hết, hãy nói về vị trí của hòn đảo Epstein. Về mặt địa lý thì hòn đảo này nằm giữa biển Caribe, gần với Puerto Rico và Cộng hòa Dominica, gần hơn rất nhiều so với Florida. Từ đây đến Miami đến Florida khoảng 1.600 km, đến New York khoảng 2.600 cho đến 2.800 km và bay thẳng như vậy thì mất từ 3 tiếng rưỡi cho đến 4 tiếng từ New York. Một lần nữa lại phải nhắc lại, nó thuộc quần đảo Virgin thuộc Mỹ. Quần đảo Virgin thuộc Mỹ là một lãnh thổ hải ngoại nằm ở phía đông của biển Caribe. Đây hoàn toàn không phải là một bang của Mỹ mà là một vùng lãnh thổ chưa hợp nhất, tức là vẫn thuộc chủ quyền của Mỹ nhưng có quy chế pháp lý riêng. Tổng diện tích của toàn bộ lãnh thổ này chỉ là 346 km vuông, nhỏ hơn nhiều tỉnh của Việt Nam, nhưng lại nằm ở vị trí chiến lược giữa Đại Tây Dương và Caribe. Và trong 346 km vuông đó thì có 0,3 km vuông thuộc về đảo Epstein. Đảo này thì tương đối xa lục địa Mỹ nhưng lại gần những phần đất liền khác và nó không hề ở những nơi cùng trời cuối đất giống như trong những gì mà người ta tưởng tượng. Nó nằm ngay trong một tuyến hàng không và du lịch quốc tế. Nó nằm ngay trước một trung tâm du lịch lớn của Caribe. Đảo to gần nhất với đảo Epstein có tên là đảo Saint Thomas. Trên đảo này thì có một sân bay quốc tế. Đây là cảng du lịch đón hàng triệu khách mỗi năm. Thế nên cái việc di chuyển đến đảo Epstein là tương đối thuận tiện. Nhưng thuận tiện về mặt di chuyển, sao lại khó khăn về mặt quan sát? Sao đảo này lại kín đáo đến như vậy? Đảo Epstein không phải là một dải cát phẳng giữa đại dương mà là một đảo núi thấp đúng nghĩa Caribe, một đảo điển hình của Caribe. Diện tích của đảo này là khoảng 0,3 km vuông, địa hình thì lại gồ ghề, với những đồi đá nhấp nhô cao khoảng 30-40 mét so với mực nước biển. Con số này tưởng là không cao lắm, nhưng với một hòn đảo nhỏ, vậy cũng đã là đủ để tạo ra nhiều lớp che chắn khác nhau. Nào là những sườn đồi, nào là những thung lũng nhỏ, nào là những mỏm đá nhô ra biển. Chính sự chênh lệch cao này khiến đảo không lộ thiên hoàn toàn khi nhìn từ mặt nước. Nhìn nó như kiểu được bao bọc bởi những bức tường. Đảo này cũng không có sông suối tự nhiên bởi vì diện tích quá nhỏ để hình thành một khu vực nước ngọt ổn định. Nước mưa rơi xuống thấm qua nền đá và chảy nhanh ra biển, giống với cái hòn đảo sinh tồn ở trong phim. Điều đó khiến mọi công trình xây dựng trên đảo phải phụ thuộc vào bể chứa nước mưa và hệ thống lọc và vận chuyển từ bên ngoài. Tức là về mặt tự nhiên, đây không phải là nơi thích hợp cho những cộng đồng sinh sống lâu dài. Nó phù hợp hơn với mô hình nghỉ dưỡng riêng tư với số lượng người không quá đông. Ở trên đảo cũng không có nhiều cây, chủ yếu là dừa, cọ và một số cây mọc thành những cái khu rừng thấp chịu được gió biển. Cũng không có những cây quá cao, nhưng lớp cây xanh vẫn phủ tương đối kín bề mặt. Nhìn từ trên không, hòn đảo gần như là một mảng xanh liên tục, chỉ điểm xuyết vài mái nhà sáng màu. Chính lớp phủ này đóng vai trò như một áo choàng tự nhiên. Nếu mà công trình nó xây thấp tầng, màu sắc trung tính, nó sẽ hòa vào nền đá và cây cối rất nhanh và rất khó bị phát hiện. Đường bờ biển của đảo không thẳng mà bị khoét thành nhiều vịnh tự nhiên nhỏ. Những vịnh lõm này tạo ra những bãi cát riêng tư, kín gió và tách biệt nhau. Và đây chính là một yếu tố quan trọng nữa. Khi một du thuyền neo ở trong vịnh, từ xa gần như là không thể quan sát toàn bộ vì sườn đồi đã che khuất. Sóng từ biển cũng bị giảm đáng kể, giúp tàu thuyền neo đậu ổn định hơn. Với một đảo tư nhân, những vịnh lõm như vậy là một lợi thế lớn, vừa tạo ra không gian riêng biệt, vừa hạn chế tầm nhìn trực diện từ bên ngoài. Thế là từ biển nhìn vào, người ta chỉ thấy một dải cây xanh và một vài công trình nằm cao hơn trên sườn đồi. Do người quan sát đứng ở độ cao rất thấp, gần bằng mực nước biển, nên phần lớn những gì nằm phía sau sườn dốc sẽ bị che khuất. Đó là một hiệu ứng tuyệt vời của mặt địa hình. Chỉ cần cao hơn vài chục mét là người ta đã có thể nuốt cả một tầm nhìn vào một khu vực rộng ở phía sau. Sau khi mua đảo thì Epstein đã xây biệt thự chính trên điểm cao nhất của đảo, nơi có tầm nhìn rộng ra đại dương. Tuy nhiên phần lớn công trình lại được bố trí thấp, tản ra nhiều khu vực riêng biệt theo sườn đồi và thung lũng nhỏ.
Cách bố trí phân tán này khiến tổng thể nhìn từ xa giống một khu nghỉ dưỡng Caribe bình thường hơn là một cái cơ sở, một cái địa ngục quy mô lớn. Không có một khối bê tông đồ sộ nổi bật giữa nền xanh mà là nhiều cụm nhỏ hòa lẫn vào cảnh quan. Chính cái sự kết hợp giữa địa hình đồi thấp, thảm thực vật dày vừa phải và các vịnh lõm tự nhiên đã tạo cho đảo Estin một đặc điểm quan trọng. Nhìn thì nhỏ và bình thường nhưng lại có nhiều lớp che chắn. Ở khoảng cách vài trăm mét ngoài khơi, người ta chỉ nhìn thấy một hòn đảo rất yên bình. Và những gì nằm ở phía sau sườn dốc hay các vịnh lõm gần như không hiện diện trong tầm mắt. Và đó là cách mà một hòn đảo chỉ cao vài chục mét vẫn có thể tạo ra cảm giác tách biệt đáng kể với thế giới xung quanh, vẫn có thể tạo ra một khu vực để che lấp của bọn tội phạm. Bây giờ hãy nói về lịch sử của hòn đảo này. Lịch sử của hòn đảo này thì trước với thời hiện đại thì nó là nơi ở của những người thổ dân. Những người thổ dân còn được gọi là những người Taino. Đây là những người thổ dân ở khu vực Caribe. Sau khi mà ông Columbus tìm đến khu vực này vào cuối thế kỷ 15 thì hòn đảo được đặt tên dịch ra là Thánh Ursula và 11.000 trinh nữ, rồi rút gọn thành đảo Virgins. Sau đó vùng này lần lượt nằm dưới quyền kiểm soát của Tây Ban Nha, của Anh, của Hà Lan, của Đan Mạch, cũng rất là nhiều ông chủ châu Âu. Thế kỷ 17 đến thế kỷ 19, đảo này là một nơi trồng mía, buôn bán đường và nô lệ. Sau đó đầu thế kỷ 20 thì Mỹ đã mua lại cả quần đảo từ Đan Mạch, cả quần đảo Virgin từ Đan Mạch với giá 25 triệu đô la Mỹ bằng vàng, nhằm ngăn Đức chiếm giữ đảo ở trong Thế chiến thứ nhất. Ở cái đảo Estin trong suốt hàng trăm năm chỉ là một đảo nhỏ trong cả quần đảo, chẳng có ai sống ở đây làm cái gì, không có thị trấn, không có làng mạc, không có cảng lớn, chủ yếu được dùng làm nơi neo đậu tàu hoặc là sở hữu tư nhân, ai thích đến thì đến. Cho đến năm 1998 thì Jeffrey Epstein đã mua lại đảo này với giá là gần 8 triệu đô la Mỹ, cụ thể là 7,95 triệu đô la Mỹ. Đảo này có tên chính thức như đã nói là Little St. James, nhưng sau đó người ta vẫn gọi là đảo Epstein cho tiện. Epstein đã chọn nơi này vì những lý do chiến lược sau đây. Đầu tiên, vì đảo này không quá xa lãnh thổ Mỹ, về pháp lý thuộc lãnh thổ Mỹ. Hơn nữa, nơi này được ưu đãi về thuế và tính biệt lập của nó là rất cao. Sau khi có được đảo thì Epstein đã đầu tư hàng chục triệu đô la Mỹ để xây dựng biệt thự chính ở trên đỉnh đồi, nhà khách, khu spa, bến tàu riêng, sân đỗ trực thăng và hệ thống an ninh. Một số ước tính cho rằng tổng chi phí phát triển đảo đã vượt ngưỡng khoảng 70 cho đến 80 triệu đô la Mỹ. Và bây giờ luôn có một câu hỏi người ta đặt ra, làm sao một hòn đảo nhỏ như vậy lại có thể tồn tại trong nhiều năm mà dường như không ai biết chuyện gì xảy ra, hay là người ta biết cũng làm ngơ. Thực tế nói rằng nó không bị phát hiện là không chính xác. Người dân địa phương vẫn biết hòn đảo này tồn tại. Các du thuyền đi ngang qua vùng biển này đều nhìn thấy nó không hề vô hình ở trên bản đồ và cũng không phải là một điểm mù của vệ tinh. Vấn đề không nằm ở việc có ai biết đến hay không, mà nằm ở việc có ai có quyền bước chân lên đảo này hay không. Lớp bảo vệ đầu tiên và quan trọng nhất chính là quyền sở hữu tư nhân. Ở Mỹ và các lãnh thổ thuộc Mỹ, việc một cá nhân mua và sở hữu một hòn đảo là chuyện hết sức bình thường. Và khi đã là tài sản tư nhân, chủ sở hữu có quyền kiểm soát hoàn toàn việc ra vào. Không ai được tự ý đổ bộ, không ai có quyền xâm phạm nếu không được phép. Về mặt pháp lý, đó không khác gì việc xâm phạm lãnh thổ của một nơi nào đó. Luật pháp bảo vệ quyền riêng tư ấy rất rõ ràng. Tiếp đó là hình ảnh bên ngoài. Từ xa thì như đã nói, phân tích ở phần đầu về mặt địa lý, hòn đảo chỉ giống như một khu nghỉ dưỡng cao cấp của một tỷ phú. Mà ở Caribe thì không thiếu những nơi như vậy. Khắp vùng biển này có hàng trăm đảo tư nhân, biệt thự ven biển, du thuyền neo trong vịnh kín. Trong bối cảnh ấy, hòn đảo có một biệt thự trắng trên sườn đồi không phải là điều bất thường, mà nó là một điều rất bình thường. Và tiếp đến là sự không công khai, không biển hiệu, không có khách du lịch ra vào tấp nập, không có sự kiện rầm rộ thu hút truyền thông. Mọi di chuyển chủ yếu bằng máy bay riêng hoặc thuyền riêng, không có tour tham quan, không có người check-in. Sự yên tĩnh ấy khiến nơi này không tạo ra một điều gì đó ồn ào để mà dễ nhận biết. Trong thời đại mà phần lớn sự chú ý đều đến từ sự ồn ào hay phô trương, một nơi kín đáo như đảo Epstein lại ít khi bị soi xét. Bên cạnh đó còn có yếu tố tâm lý nữa. Những người lui tới hòn đảo này phần lớn là những người giàu và những người có địa vị. Và khi một người có quyền lực di chuyển bằng chuyên cơ riêng, neo du thuyền riêng ở một đảo tư nhân, điều đó chẳng có gì là nghi ngờ cả. Nó được xem là biểu hiện của một cuộc sống đẳng cấp và lối sống xa xỉ. Sự riêng tư của giới thượng lưu thường được mặc định là điều hiển nhiên, thậm chí là điều cần được tôn trọng. Chính sự kết hợp này giữa luật pháp bảo vệ tài sản tư nhân, hình ảnh bên ngoài rất bình thường của hòn đảo này giống mọi hòn đảo của Caribe, sự kín đáo trong hoạt động và tâm lý tôn trọng quyền lực của giới nhà giàu đã tạo ra một lớp vô hình. Không phải vì hòn đảo này không tồn tại, mà vì nó tồn tại theo đúng cách mà xã hội hiện đại cho phép, hợp pháp, kín đáo và được bao bọc bởi sự im lặng.
Sau khi Epstein chết vào năm 2019, tài sản này được đưa vào quá trình pháp lý để bồi thường cho nạn nhân. Đảo sau đó được bán lại cho những nhà đầu tư mới với giá khoảng 60 triệu đô la Mỹ. Hiện nó vẫn tiếp tục là tài sản tư nhân. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Câu chuyện về hòn đảo Epstein, hòn đảo tội lỗi. Bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục dõi theo những câu chuyện mới. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.